Remind me what 2023 was like. 2023 was a year of pride, of overcoming challenges, of surpassing your fears, and of agony. How did it make me feel? You felt you had everything within your grasp. You felt you were on an upward trajectory, only to realize all humans are subject to factors beyond their control, be it luck or fate. But you also learned to count your blessings and to focus on appreciating life and showing gratitude. Gratitude. Tell me, what does it mean? Gratitude is a feeling of thankfulness and appreciation for the good things in life, whether big or small. It means recognizing the positive aspects of our experiences, the kindness of others, and the things we often take for granted. Show me what gratitude means. I can attempt to do so, but wouldn't it make sense for this to come from you instead? I guess you're right. Ai dám nói chuyện sau này, chẳng ai biết trước tương lai sau này. Tình yêu đâu biết mai này có vẹn nguyên còn nguyên như lời ta đã hứa trước đây. Dẫu cho rằng nó sâu xa vời, còn mãi những điều đã kết sai đó một thời. Nụ cười và giọt nước mắt rơi từ trao cùng ta, nhìn lại về phía mặt trời. Gratitude, lòng biết ơn. Ai trong số chúng ta cũng biết ơn những thứ mà chúng ta có trong cuộc sống, đúng không? Sức khỏe, gia đình, người thân bạn bè, điều kiện sống. Đối với mình, đó là những điều mà mình luôn trân trọng từ năm này qua năm khác. Tuy nhiên, năm 2024 này, mình đã học được cách trân trọng một số điều mà từ trước đến nay mình coi là hiển nhiên. Trước tiên, mình biết ơn là bản thân mình đã và đang theo đuổi một cái ngành nghề mang đầy thử thách mỗi ngày luôn ấy. Làm việc có vất vả không? Có chứ. Tính chất công việc và cường độ làm việc đòi hỏi rất cao. Lắm lúc làm việc từ sáng sớm cho đến đêm khuya luôn ấy. Và đi công tác nước ngoài triền miên luôn ấy. Nhưng mình cảm thấy là mỗi ngày mình đi làm, não bộ mình đều được kích thích và vận động. Nó gọi là intellectual stimulation á. Được đương đầu mỗi ngày với những cái vấn đề vĩ mô và đầy thử thách. Và làm việc trong một cái môi trường vô cùng chuyên nghiệp luôn, với cực kỳ nhiều đồng nghiệp vô cùng trí tuệ. Mình muốn làm việc ở một cái môi trường mà mình cảm thấy mình đang phải học được từ người khác ấy. Ai cũng rất là thông minh, khiến cho mình cảm thấy là tư duy, kiến thức và kỹ năng của mình được phát triển mỗi ngày. Trong cuộc sống cá nhân của mình biết ơn việc là mình vẫn có thời gian hàng tuần để theo dõi đội bóng mình yêu thích, Manchester United. Let's get it. Vào hàng, trái đất lệch tâm ở đây. Vào hàng, dưới đáy xã hội ở đây. Vào hàng, và chúng ta sẽ đợi mãi từng giây. Vào hàng, và đợi ngày ra khỏi đây. Hey, xin chào, chào mừng đến với Việt Devils, kênh dành cho cộng đồng. Hey, xin chào, chào mừng đến với Việt Devils. Hey, xin chào, chào mừng đến với Việt Devils. Hey, xin chào, chào mừng đến với Việt Devils, kênh dành cho cộng đồng fan bóng đá. Đây là khoảng thời gian được coi là me time, dành riêng cho bản thân thôi. Được toàn tâm toàn ý tận hưởng hiện tại, tận hưởng hoặc là bị tra tấn. Được theo dõi những lần mà ông MU thua sấp mặt ra vì đá như dở hơi. Nhưng sau đó có một cái nền tảng, một cái platform để mình lên và chia sẻ cảm xúc và phân tích với một cộng đồng fan tuyệt vời luôn. Được góp tiếng nói của mình qua live streaming ở trên Việt Devils với hàng nghìn bạn theo dõi trực tiếp mỗi tuần và gặt hái được hàng trăm lượt reviews ở trên mạng xã hội ấy, quả là một điều mà không mấy ai có. Thực sự đấy, đôi lúc là mình cảm thấy wow, mình quá may mắn luôn, được nói về một cái chủ đề mà mình rất là yêu thích, có rất nhiều là tâm huyết và có một cộng đồng sẵn sàng tham gia để bàn luận rất là sôi nổi luôn, thì mình thực sự cảm thấy rất là may mắn luôn, rất là biết ơn.
và tất nhiên là chúng ta phải có travel rồi đúng không? Những chuyến đi xa, một phần không thể thiếu được trong cuộc sống của mình và Cheshire. Nhưng có lẽ năm 2024 này đã để lại một cái dấu ấn đặc biệt và rất là ấn tượng với hai chúng mình. Bọn mình may mắn được trở lại Barcelona. Oh man, một thành phố cực kỳ đẹp về kiến trúc, vô cùng chill. Với đồ ăn tapas được coi là một trong những đồ ăn ngon nhất thế giới rồi. Madeira, Madeira, quê hương của chính Cristiano Ronaldo, một trong những cầu thủ đẳng cấp nhất thế giới. Bọn mình rất là may mắn khi được chiêm ngưỡng dãy núi Pico de Hierro, tượng trưng cho và tô điểm tinh thần vĩ đại của CR7. Nơi đây mình và Cheshire đã có trải nghiệm bình minh có lẽ là đẹp nhất cuộc đời mình cho đến thời điểm hiện tại. The Dolomites hoặc là Dolomiti và Venice. Absolutely breathtaking. Trải nghiệm vùng Bắc nước Ý nhưng mà cứ ngỡ như là đang lạc vào xứ sở của The Lord of the Rings á. Và vợ chồng mình đang hành trình đi tìm đường cứu The Middle Earth. Các dãy núi hùng vĩ như là Mordor luôn. Và bọn mình đúng là nhận ra là wow, bọn mình thì là bé nhỏ trên cái thế giới này. Và những gì mình coi là to tát và lớn lao ấy, thực sự nó cũng chỉ là một cái hạt cát ở trên cái hành tinh này mà thôi. The Dolomites đẹp vô cùng mọi người ạ. New York. Nghe đến nhiều và cũng nhìn thấy rất nhiều trên những màn ảnh bạc rồi. Nhưng thật lòng mà nói, cả hai vợ chồng mình cũng không mấy thích thú với NYC. Văn hóa, chất lượng cuộc sống, chi phí cuộc sống, giá cả, tất cả các yếu tố này khiến cho mình cũng không mấy mặn mà với New York City ấy. Ngoài ra ở New York nó có nhiều thứ nó hơi quá ấy. Nó hơi crazy, sự thật là thế, nó hơi crazy. Nhưng không sao, thực sự mình rất là trân trọng việc được đến đây và trải nghiệm và biết thế nào là The Big Apple. Đặc biệt là từ góc nhìn 500m so với mặt đất. Và cuối cùng, Japan. Đây là lần đầu tiên vợ chồng mình đặt chân đến xứ sở mặt trời mọc vào. Wow! Trước khi đến đây, cả hai đứa đều bị hype rất nhiều về Japan và tụi mình đã cho rằng Nhật Bản sẽ không thể nào mà đạt được cái kỳ vọng cao đến như vậy đâu. Nhưng để rồi, sau chuyến đi 2 tuần, Japan đã đứng đầu trong danh sách địa điểm travel đáng trải nghiệm nhất của Hiếu CK và Cheshire. Mình đã có cả một cái series ở trên kênh của mình về Japan rồi. We loved Japan. 100% sẽ quay lại Nhật Bản. Stay with me. Và thực sự đây là những điều mà mình rất là trân trọng vào năm 2024 này. Khi chúng ta gặp những cái thử thách trong cuộc sống, chúng ta phải dành đủ thời gian để cảm nhận cũng như thực sự là thấm thía nỗi đau khổ. Nhưng thời gian rồi cũng sẽ trôi thôi và cuộc sống cũng sẽ tiếp tục. Mình nhận ra là điều khiến cho mình vẫn có thể tiếp tục cái cuộc hành trình này
là sự ghi nhận, sự trân trọng những cái phước lành mà cuộc sống ban cho chúng ta, đúng không? Tiếng Anh là to count our blessings, to acknowledge what we had lost, but also to show gratitude for what we have. Và đó là câu chuyện về năm 2024 của mình, mọi người ạ. That was my year 2024. Well, it's important to count your blessings, isn't it? What's 2025 going to be like? Based on the previous My Year stories, traveling will be a topic of high probability in 2025. You can also expect multiple cinematic cuts throughout the story and segments of you glancing far into the distance with a smouldering look. Moreover, the chances of Manchester United continuing to struggle is plausible, and your wife, Mango, will likely still be angry at you for following them and for affecting the household mood. These are some of the predictions for 2025. But as you know, humans are subject to factors beyond their control, be it luck or fate, and you will have to see what the future beholds. Aye, indeed. I can't wait.